Want to speak real Vietnamese from your first lesson? Sign up for your free lifetime account at Vietnamesepod101.com. Hi guys, it's Ling again. Welcome back to Vietnamesepod101.com, the fastest, easiest, and most fun way to learn Vietnamese. In this video today, I'm gonna share with you some ways to turn a noun to a plural form. Now, let's see what we got and how easy it is, okay? The most common ways to turn a noun to a plural form is to put the word những before the noun, okay? For example, if you want to say a pen in Vietnamese is cái bút, and pens is những cái bút. For example, a table, cái bàn, and tables. This is những cái bàn. The next one, a house. In Vietnamese, we say ngôi nhà, and houses, we say những ngôi nhà. Another one would be những ngày mùa đông. Những ngày mùa đông means winter days. In sentence, những ngày mùa đông tôi luôn thèm một tách trà nóng. Những ngày mùa đông tôi luôn thèm một tách trà nóng. Những ngày mùa đông tôi luôn thèm một tách trà nóng means in winter days I'm always craving for a cup of tea or a cup of hot tea. Easy, right? So you only need to put những before the nouns. So những is like the most common word you can use with almost every nouns. But sometimes we will have some other ways to make nouns plural because it's just more common, it's just more natural, and I'm gonna share it with you now. The second word would be, I think the second common word would be các. Okay, các dấu sắc, so we have to go up and we have to be a little bit strong. Các we can use with people, for example, các bạn means you all. Các bạn, for example, xin chào các bạn, that means hello or hi guys or hi there, xin chào các bạn. Another one would be các anh or các chị, that means brothers and sisters. For example, các anh tôi đều rất thành đạt. Các anh tôi đều rất thành đạt means my brothers are all successful. Các anh tôi đều rất thành đạt, or các chị tôi đều đã lập gia đình. Các chị tôi đều đã lập gia đình means my all sisters are married. Các chị tôi đều đã lập gia đình. Các thứ cần thiết means all the things needed or all the important things or all the important stuff. So các thứ here means stuff or things. Các thứ cần thiết. In sentence you can say em đã mang các thứ cần thiết chưa? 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 That means have you brought all the important stuff? Or have you brought all the needed stuff? Another one would be các loại thức uống.
Các loại thức uống means drinks or all kinds of drink. For example, các loại thức uống ở đây đều ngon. Các loại thức uống ở đây đều ngon. Các loại thức uống ở đây đều ngon means all drinks here are very delicious. Các món ăn. Các món ăn. Các món ăn means foods or all kinds of food. For example, các món ăn trong menu nhìn rất hấp dẫn. Các món ăn trong menu nhìn rất hấp dẫn. Các món ăn trong menu nhìn rất hấp dẫn means all the foods in the menu look very delicious or tempting. Các món ăn trong menu nhìn rất hấp dẫn. Now let's talk about another word for things that have two. For example, eyes, ears, or hands. We use đôi, đôi, đôi. For example, đôi mắt, đôi mắt, đôi mắt means eyes. Đôi tai, đôi tai, đôi tai means ears. And đôi tay, đôi tay, đôi tay means hands. Alright, another word for plural, we can use mấy, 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 dấu sắc, okay? Mấy, mấy here means a few or some. Mấy, for example, mấy thứ, mấy thứ, mấy thứ means a few things or some things. Mấy thứ, mấy thứ kia là của ai? Mấy thứ kia là của ai? Mấy thứ kia là của ai means whose stuff is that? Mấy thứ kia là của ai? Mấy is the very common word for time, for words about time. For example, mấy ngày, mấy ngày, mấy ngày means a few days. So if you want to say days, we can use những ngày. But if you want to say a few days or some days, we say mấy ngày, okay? For example, mấy ngày này tôi rất bận. Mấy ngày này tôi rất bận. Mấy ngày này tôi rất bận means these days or these recent days I've been very busy. Mấy ngày này tôi rất bận. Also, we can use mấy for weeks. For example, mấy tuần, mấy tuần, mấy tuần means a few weeks. And mấy tháng, mấy tháng, mấy tháng means a few months, and it's the same with years. Also, we can use mấy for people. For example, the girls over there, you can say mấy cô gái đằng kia. Mấy cô gái đằng kia. Mấy cô gái đằng kia. Okay? The girls over there. The last word that I want to introduce to you is một số. Một số. Một số here also means a few or some or several, okay? Một số. For example, the same with mấy, we also can use một số for days, weeks, months and years. Một số ngày. Một số ngày. Một số ngày. Or một số tuần. Một số tuần. Alright, so that's it for today. Thank you so much for watching. I know it's a little bit confusing because in English we only have S or ES. But the good thing is we don't have to distinguish between different pronunciation. Here today we also learn a lot of new vocabulary and I hope that you can use it very soon. Thank you so much for watching again. Don't forget to like this video, subscribe the channel and visit the website vietnamesepod101.com to learn more Vietnamese. Xin chào và hẹn gặp lại!